Tour du lịch nước ngoài giá rẻ có làm bạn thất vọng? Đi tour hay đi ăn cướp? Không kịp chụp nổi một cái tấm hình. Đoàn thì đông, đồ ăn thì ít, cho ở cái phòng hôi, cũ, kinh khủng. Mình vừa thấy một tour nước ngoài giá rẻ lại đi Trung Quốc 3 ngày 3 đêm mà giá có 3,4 triệu. Nhưng mà... Ê, sao nó rẻ thế nhở? Kiểu như này chất lượng nó sẽ thế nào? Hay là nó lừa mình xong rồi nó bán mình sang cam? Thôi dẹp. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển từ Hà Nội lên đến cửa khẩu chỗ Lào Cai. Và thực sự thì mình rất là hồi hộp, háo hức và rất là mong chờ cái khoảnh khắc mình xuất ngoại lần đầu tiên trong đời, mà lại là trong cái chuyến đi rẻ nhất nữa. Và thực sự thì mình háo hức. Giờ mình đi lấy vé xe, ngồi chờ 23:18. Mình lên xe và đi thẳng một mạch xuống cuối hàng, bởi vì cái giường của mình nó nằm sát mông xe. Và đây là cái không gian của mình đêm nay. Trên giường mình có một chiếc chăn đỏ, trên nóc là cái đèn xanh, vàng, tắt. Bên cạnh là cái lỗ điều hòa và cái rèm cửa kéo ra kéo vô. Còn trên đầu mình là cái gối da, dưới chân thì rộng quá ta. Thật ra là mình nghĩ thế nói cho nó vần á, vì 1m8 như mình nằm ở chỗ này còn thấy rộng nữa mà. Nhạc lên. Và mình đang ở trong nhà vệ sinh và đây là điều tuyệt vời nhất trong cái xe này. Và thực sự là thiên đường đối với mình. Thiên đường thì vui đấy, mà pha rơi điện thoại vừa rồi vỡ luôn kính cường lực rồi. Quay lại WC với khuôn mặt thích thú. Bên cạnh mình có cái tay nắm mà cầm trong cái tình trạng xe rung lắc không khác gì ngựa cưỡi. Cưỡi ngựa truy phong luôn. Sau mông mình là cái bồn cầu, bên phải là bồn rửa mặt và vòi xịt đít tiện phết. Nhưng mà mình không dám dùng, xịt lung tung chết. Boom. Và bây giờ là 4 giờ sáng, mình đang có mặt tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai. Đoàn mình đang ngồi kia nghỉ ngơi uống nước, còn mình ngồi đây. Và mình vẫn chưa quen ai trong đoàn cả. Mình không biết là đến hết chuyến đi thì mình có quen được ai không, bởi vì cái khả năng giao tiếp của mình nó khá là ngu ngốc. Thôi, mình đi đánh răng đây. 5 giờ sáng chị hướng dẫn viên đến chào mọi người. Và tên chị là Quỳnh. Chị Quỳnh phát mũ và mình ít khi đội mũ lắm cơ, mà nhìn kỹ lại thì... Tiếp theo là đổi tiền, mình đổi 200 tệ, tỷ giá lúc đó là 41, có nghĩa là 1.000 tệ thì đổi bằng 4,1 triệu tiền Việt. Trong đoàn thì có chú này dựng ở chân máy quay livestream mọi người luôn, mình thấy chú thú vị rồi đó. 6 giờ 15, cả đoàn di chuyển qua trung tâm cửa khẩu và chị Quỳnh hướng dẫn viên phát cái sổ thông hành. Sau sổ là số thứ tự xếp hàng, đoàn mình 25 người và mình xếp tận 25 luôn. Tuyệt thật. Sau khoảng 10 phút thông quan bên Việt Nam thì đoàn mình chụp tấm ảnh đầu tiên. Cả nhà mình ơi! Ôi! Mì tôm! Hảo! Đáng ra mình không nên nói chữ hảo. Các bạn nhìn cái mồm mình đi, nó có ngậm kịp đâu. 10 con ruồi bay vô nó còn lọt nữa. Thông quan bên Trung Quốc thêm tầm 30 phút, chị Quỳnh hướng dẫn viên thu lại sổ thông hành và cả đoàn di chuyển lên xe buýt. Đây, giới thiệu với các bạn, chiếc dây đai an toàn 200 tệ. Có nghĩa là ai đi xe mà không đeo cái này sẽ bị phạt 200 tệ. Xe bắt đầu di chuyển và chị Quỳnh hướng dẫn viên phát túi rác, phát nước. Đoàn mình sẽ phải đi thêm qua 2 chốt cảnh sát kiểm tra nữa. Đây là chốt số 1. Nguyễn Xuân Tùng à? Có. Đây là chốt số 2. Trong cái chuyến hành trình lần này của chúng ta sẽ đi tham quan một châu tự trị thuộc tỉnh Vân Nam của Trung Quốc ạ. Tỉnh Vân Nam của Trung Quốc là một tỉnh nằm ở phía tây nam của Trung Quốc với địa hình núi cao trải dài. Độ cao so với mực nước biển là từ 74 cho đến 6.600 m các cô chú chị mình nhé. Và địa điểm đầu tiên mình đến sẽ là Bình Biên, cách cái chỗ cửa khẩu này là 167 km. Và mình hy vọng rằng mình sẽ không bị say xe và ngủ gật ở trên đây. Hoặc là mình sẽ ngủ một giấc, tại vì là 167. Các bạn khoan đã, mình thề với các bạn là mình chỉ nhắm mắt thôi chứ mình không hề ngủ một tí nào nhá. Đây là mình còn quay cả những cái view ở cho các bạn xem này. Xong rồi trên cao tốc này người ta còn làm đường xuyên núi này. Thề nó nhiều, xong rồi nó đỉnh dã man ấy. Tôi thấy đủ rồi, mình ngủ tiếp đây. Cuối cùng cũng được hít thở khí trời. Đó là cái giây phút mình giành được lại sự trong sạch cho bầu không khí bên trong lá phổi đang úa tàn của mình. Mình đi WC nhưng mà mình có nghe nói là WC ở bên Trung nó khá là bẩn. Nhưng mà cho đến khi mình được tự thân trải nghiệm thì WC sạch nha. Nó không có mùi khó chịu hay là mùi hóa chất tẩy rửa gì cả. Còn bồn cầu thì là xí bệt.
Chú này thì mang theo cái bảo vật điếu cày và đang rủ chú lái xe thưởng thức, nhưng mà đương nhiên là chú ấy không thưởng thức. Mình lên xe, chị Quỳnh hướng dẫn viên kể cho mọi người về phong tục của người dân ở đây. Ví dụ như là chàng trai cầu hôn cô gái mà cô gái muốn từ chối thì sẽ gắp cho chàng trai cái cổ gà để chàng trai ăn. Hay phết. Nhìn ra bên ngoài, đoàn mình đã tới trung tâm Bình Biên, khu tự trị của người Miêu. Đây là cổng chào Sừng Châu này, bên trái các bạn đang nhìn là làng Miêu Tích Thủy. Lát nữa thì đoàn mình sẽ tới đây tham quan. Còn bây giờ thì đi ăn trưa thôi. Đây là cái tòa nhà đoàn mình sẽ ăn này. Đi lên tầng 2 thì đồ ăn đã được bày biện ra gần hết rồi. Bàn mình có 9 người ngồi và đây là toàn bộ đồ ăn. Mà người Trung khi ăn thường sẽ uống trà nên là mình xin cô một cốc. Con xin. Trong lúc ăn thì mình được biết là món ăn ở đây sẽ gồm 5 gia vị đặc trưng như kiểu là mắc khén, ớt, hoa tiêu, gừng và tỏi. Nên là mình ăn đa số là cái mồm mình nó sẽ hơi tê tê và cay cay. Tổng quan, món vịt quay béo này mềm điên nhưng mà nó không có vị gì mấy. Rau cải to mà được cái nhạt. Cái chiên chiên này ăn tê tê mồm nhưng mà nó cuốn phết. Và mình thích nhất là cái món trứng sốt cà chua này. Nói chung là những cái món ăn ở đây người ta đã gia giảm cho khẩu vị người Việt rồi nên là mình thấy khá là ok. Nhạc lên, dạo bước tiêu cơm nào. Đợi nhóm đông đông rồi chị Quỳnh dẫn mọi người qua chợ bên để mua hoa quả. Tại đây thì cực kỳ nổi tiếng với cái quả tỳ bà. Đó, các bạn nhìn đó. Và cũng có một cái loại quả nữa nhìn như kiểu cái quả dưa mini ấy. Nhưng mà đố các bạn tên của nó là gì? 3, 2, 1. Vâng, đó là quả nhân sâm thưa các bạn. Mình cắn thử phát để xem cái quả tỳ bà nó có vị thế nào. Nó kiểu ngon mà. mọng nước xong rồi hơi nhạt nhạt xíu chứ nó không ngọt. Ngọt mà. Quả của anh nó không ngọt á. Như các bạn vừa mới nghe một giọng nữ vang lên, đó chính là cái bạn nữ mình vừa quen. Em đó mua xong rồi cho mình một quả nhân sâm để ăn thử nữa. Ăn nó giống cái dưa gì nhỉ? Quên mất tên rồi. Đúng rồi. Ăn nó giống cái dưa gang của Việt Nam nhưng mà nó nhạt hơn và cái mùi dưa nó cũng ít hơn. Và đoàn mình đang di chuyển tới địa điểm đầu tiên là làng Miêu Tích Thủy và cả đoàn mình check in tại cổng chào Sừng Châu. Mồm mình thì nó vẫn cứ há ra sau chữ Hảo. Mình hận người sáng tác ra hô Hảo Hảo để chụp ảnh nhá. Và đoàn mình bắt đầu di chuyển vào bên trong. Chị Quỳnh chụp ảnh cho mọi người. Hoa mai anh đào thì có chú ong, vo ve. Tiến sâu hơn một chút thì chị Quỳnh giới thiệu ở quán trà sữa này nó có một cái cốc to đùng luôn. Và bây giờ thì mình sẽ có khoảng 1 tiếng rưỡi tham quan ở trong cái khu vực làng Miêu Tích Thủy này. Cái tên làng Miêu Tích Thủy lúc ở trên xe chị ấy có giải thích là ở bên dưới cái làng này thì sẽ có những cái dòng nước chảy. Dạ em không chụp đâu ạ, em cảm ơn ạ. Đấy, chị ấy gạ mình chụp ảnh. Vừa đi thì mình sẽ vừa chia sẻ cho các bạn một chút về nơi này. Theo như mình được biết thì cái tên làng Miêu Tích Thủy có nghĩa là ngôi làng của người Miêu. Và dưới lòng đất ở ngôi làng này thì có rất là nhiều những cái mạch nước ngầm nó chảy nên là được gọi là tích thủy. Và nơi đây thì được ví như là Phượng Hoàng cổ trấn thu nhỏ với diện tích lên đến là 1,4 km vuông, gồm nhiều ngôi làng và nhiều quảng trường khác nhau. Wow. Các bạn có thấy đẹp giống như mình không? Cái phía background đằng sau ấy, kiểu những cái tòa nhà xếp chồng lên nhau và cái kiến trúc của nó rất là đẹp luôn. Nhưng mà nếu mà các bạn nhìn sâu vào bên trong thì các bạn có thể thấy là người ta không có gì ở bên trong cả. Kiểu nó đem lại cảm giác bị bỏ hoang ấy, bởi vì là tất cả bên trong đều trống trơn hết. Và mình hỏi là tại sao lại diễn ra cái điều này thì chị hướng dẫn viên có bảo mình là ngày xưa những cái khu vực đấy là quán ăn nhà hàng người ta mở, nhưng mà dạo gần đây là do khách du lịch đến ít nên là người ta không còn mở ở đấy nữa, nên kiểu người ta trả mặt bằng ấy, nhưng mà bù lại cảnh vẫn rất là đẹp nếu mà chúng ta không nhìn vào cái khía cạnh đấy. Mình quay ra thì thấy chị Quỳnh đang nhiệt tình hướng dẫn chỉnh tư thế các kiểu cho cô chú chụp ảnh. Còn mình thì chị ấy gạ chụp mãi nhưng mình không được, thế nên là chị ấy gạ quay sang quay phim hộ mình. Và mình không thể nào từ chối được nữa. Chị không biết quay nhiều nhưng mà chị sẽ quay như này. Thôi cứ quay nhá, em đứng vào sau lưng này này. Yeah. Không, túi này cứ phải như này. Xong mà chị bảo này, tí nữa nhá, đi một tí xong cầm vào đây này, xoay vòng tròn. Xong chị đi theo bước đến kia xong rồi. Đây nhá, đi. Bước 1 2 3 4 5. Bấm đâu đấy? Chưa biết. Này, nó đang quay rồi. Đang quay à? 1 2 3. Xoay nào. Thề là quay kiểu phong cách chill chill deep deep này nó không phải là cái gu của mình nên ngại vãi. Nhưng mà thôi để chiều lòng chị Quỳnh mình sẽ cho nó quả nhạc. Nhạc bốc thế là đủ rồi. Mình qua quán lúc đầu mua một cốc trà sữa nướng ô long 18 tệ.
Di chuyển thêm 1 tiếng 20 phút, cả đoàn mình đã có mặt tại Khai Viễn, thành phố Triệu Hoa. Mình đặt cái máy quay ở đây trước, xong rồi mọi người đi qua vẫy vẫy tay. Ê, nhìn dễ thương dã man. Cái tháp đồng hồ kia là điểm check-in tiếp theo. Ây khúc này lưng với chân của mình nó đã viết đơn xin thôi việc rồi đấy. Nhìn các chú chụp ảnh cho các cô mà mình tự nhiên cảm thấy ghen tị. Ước gì mình cũng có một người. À mà thôi, mình không biết chụp ảnh, chụp xấu chửi chết. Gió to quá. Chú gì muốn nói không chú? Sao? Chú gì muốn nói không? Có. Hôm nay cánh Phú Thọ, Lâm Thao, đất vua Hùng đi sang Trung Quốc tham quan. Đoàn chúng tôi có 11 người. Đi thăm nước bạn. Cảnh ở đây nào chú? Cảnh ở đây là cái mát mẻ, đẹp, phong phú, trong sạch. Đấy. Ok. Rồi ok. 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 Mày mic của mày làm gì mà đưa. Sau đó chú Xuân có hỏi kênh YouTube của mình và đăng ký. Trời yêu chú dã man. Và mục tiêu của mình là trở thành người hướng nội đầu tiên đạt 10 triệu sub. Vì vậy, các bạn hãy bấm nút đăng ký để ủng hộ mình nhé. Đoàn mình đi vào trong tháp đồng hồ. Bên trong đây thì là bảo tàng đường sắt. Ở đây có người vượn này. Đây là răng của người ta. Đi một vòng bên trong thì mình sẽ được biết thêm về lịch sử hình thành và phát triển của thành phố công nghiệp Khai Viễn. Bên trên là ảnh tháp đồng hồ ngày xưa, còn bên dưới thì là hiện tại. Trời, người ta cải tạo tốt thật. Ra về và di chuyển tới Mông Tự, chị Quỳnh kể cho đoàn về các cái phong tục của người Trung, như kiểu là không cắt tóc vào mùng 1, mùng 2, mùng 3 bởi vì là chữ tóc phát âm giống phát tài, không đổ nước ra ngoài vào ngày mùng 1 bởi vì là đổ nước đi là đổ đi tài lộc, hay là cái phong tục lễ cưới của người dân tộc thiểu số là chú rể tặng quan tài cho cô dâu để mong được may mắn và phát tài. Trời ơi, còn nhiều thứ nữa hay ho nhưng mà mình không thể nào mà mình kể hết được ấy. Hiện tại là 6 giờ tối nhưng mà trời bên ngoài vẫn nắng và mình đang có hiện tượng say xe trong mặt một tí bởi vì là mình không thể nào ngủ được. Và bây giờ mình đã ăn tối tiếp mặc dù là bụng mình vẫn no. Nhưng mà ở đây có một cái món rất là đặc trưng, chị ấy bảo với mình đó là gà đẩy lô. Nghĩa là gà hấp trong một cái lô. Nó là kiểu cái lò người ta bụp bụp á, mình không biết diễn tả nào. Bốn người đây chỉ ngồi lên anh luôn, ngồi lên Cảm ơn. Rồi ok. là mình mâm thành phố Hồ Chí Minh là vừa mâm nữa nha. Buổi tối thì mình có thể Wow, lúc nào mình ngon. chào các anh chị mình nhé. Đây là toàn bộ món ăn chiều nay của đoàn mình. Nhìn thịnh soạn phết. Em mời mọi người ăn cơm ạ. Món đầu tiên mình thử là cái khoai tây xào hành này. Nhìn nó cứ như kiểu là mấy cục mỡ xào với hành ấy. Ăn thì mình chỉ biết nói là nó lạ lắm. Tiếp theo là cái món gà đẩy lô. Món này thì ăn thịt nó như kiểu là gà ủ muối, nhưng mà cái vị nó thì khác hẳn. Nó có mùi thơm, nói chung là lạ lắm. Món cuối cùng mình thấy đặc sắc nhất đó chính là cá rô om một cái sốt gì đó. Ban đầu thì mình cứ nghĩ là sốt cà chua nhưng mà không phải. Ăn cái vị sốt nó cũng tê cay. Nói chung là đồ ăn ở đây nó cứ kiểu cái vị như vậy thôi. Ăn xong thì ở ngoài nhà hàng có 2 sạp trái cây. Cô này thì nhiệt tình mời mình ăn thử nên là ăn thịt. Đi. ngọt điên. 15 tệ. À, mình 5 tệ. Và sau đấy thì mình chốt luôn một hộp 15 tệ tương đương với khoảng 61.000 tiền Việt. Anh không nghĩ là nó nhỏ như này mà nó ngọt lắm luôn đấy. Mình lấy thêm một quả to nữa để ăn thử. Thề, dâu nó ngọt điên luôn. Cô cho mình ăn thêm Việt quất, hồng treo gió, dâu tằm và mình thử nốt cái loại dâu tây đỏ to đùng này. Cái dâu đỏ thì nó sẽ chua hơn. Cái dâu trắng thì nó sẽ cực kỳ ngọt. Sang bên chỗ ông chú, 5 tệ. 5 tệ. Ông chú này bán 5 tệ cho một hộp dâu tương đương với khoảng là 20.000 tiền Việt. Dâu này thì ăn chua nhưng mà thôi rẻ nên là mình cũng mua. Về sau ông chú này chơi lớn bán nguyên một cái thùng dâu to đùng kia với giá là 200.000 vì sợ mai nó hỏng, nhưng mà cũng chẳng ai mua được bởi vì là cũng không mang được đấy. 19:30 thì đoàn mình tới khách sạn và nhận thẻ phòng. Hôm đây là một cái thẻ phòng mà nó còn có thẻ phòng này và 2 phiếu ăn sáng nhé quý đoàn nhà mình nhá. Phiếu ăn sáng này sẽ có tác dụng là dùng sáng ngày mai nhà mình mang xuống để ăn bún phở à. Bạn Tùng và cái anh ghép đấy ở vòng 30. Chú ơi, let's go. Hai bố con nhà mày đi với nhau nhá. Này, bố mày cứ lập clip đi mày ông này nói tốt lắm. Mày cho lên clip của mày đi. Tao còn một đứa con gái nữa. Để ông sách con sách. Đâu cả Đây mình
Room tour, let's go. Sorry các bạn, mình đang bị ốm khi thu cái video này. Đầu tiên mình có 2 chiếc giường, một chiếc view ban công để ngắm nhìn thành phố, tivi, nước, cốc nước cùng với ấm siêu tốc, một bộ bàn ghế để ngồi chill cái view ban công. Đầu phòng là cái khu vệ sinh có đầy đủ bàn chải đánh răng các thứ luôn. Bên dưới là khăn mặt, khăn tắm, dép đi trong phòng và máy sấy tóc. Trên cái kệ này người ta có hẳn 2 cái mặt nạ cứu hỏa luôn. Đối diện với bồn rửa mặt này là nhà tắm và nhà vệ sinh. Nói chung là căn phòng này nó xịn vãi luôn. Và chị Quỳnh thì vào từng phòng để hướng dẫn sử dụng điều hòa, nóng lạnh, đèn đóm các thứ. 10 điểm chị ơi. Vừa nãy ở trên xe buýt thì chị hướng dẫn viên có nói là ở trong cái phòng này sẽ có robot tự động. Nghĩa là mình nói bằng tiếng Trung là kiểu điều khiển bằng giọng nói. Nó sẽ làm hết tất cả mọi thứ ở trong phòng. Và bây giờ thì mình đang có Google Dịch để test xem nó có thực sự là như thế hay không. Đầu tiên thì mình sẽ ra lệnh tắt đèn. Quan tâm. Quan tâm. Quan tâm. Lá sáng trang điểm. Hey, lá sáng trang điểm. Không nghe. Quê nhỉ? Thật ra thì hôm sau mình hỏi thì mới biết là phải gọi tên của nó thì nó mới bắt đầu thực hiện lệnh như kiểu là Hey Siri để gọi iPhone ấy. Còn nếu không thì vô dụng. Stop man. Stop. Bây giờ chú cháu mình sẽ đi ra chợ đêm. Đêm. Kiếm cái gì ăn. Trung quả, ăn đêm. Ăn Đây, đêm. ông có tuổi nhất đây, U60 đây. Đấy. U cuối đây. Lão bản đấy. Vì tối nay là đoàn mình di chuyển tự do nên là chị Quỳnh không đi cùng. Mình cùng các cô chú đi theo chỉ dẫn mà đi mãi chả thấy cái quán nướng ở đâu cả. Chỉ thấy mấy quán ăn xong người ta chuẩn bị đóng cửa ấy. Đi một hồi thì gặp 2 chị em cũng ở trong đoàn. Chị đeo kính thì tên là Thi, chị ấy biết một chút tiếng Trung nên là cuối cùng sau một hồi chị ấy đã hỏi được đường. Và tụi mình đã tìm được quán nướng. Trong đây thì người ta sẽ xiên từng loại thành từng que xong rồi tẩm ướp luôn đấy. Rồi muốn ăn cái gì thì nhặt cái đấy bỏ vào khay. Và đây là mấy cái đĩa chị em mình đã nhặt. Xong sau đấy là đem ra quầy cho người ta nướng lại. Các cô chú thì vừa ăn vừa livestream vui phết. Còn mình thì ăn mấy cái xiên này ngon nhưng mà cay quá, cay thì bà nội luôn. Vậy là mình đã kết thúc ngày thứ nhất và hiện tại là 11 giờ đêm. Chú bên cạnh mình đang ngủ rồi nên good morning. Mình biết là hơi kỳ khi bắt đầu buổi sáng trong nhà vệ sinh nhưng mà cái bồn cầu đây xịn vãi. Ngồi rất là kiểu nó có chức năng sưởi ấm mông ấy và nó tự động hết luôn. Tự động xả. Mình rất là thích cái bồn cầu này. Và ngày hôm nay thì lịch trình của đoàn sẽ di chuyển từ Mông Tự đi tới những cái chương trình shopping, sau đó là Lầu Chư Tử và cuối cùng là Kiến Thủy để tham quan Chu Gia Hoa Viên, phố cổ Lâm An. Và buổi tối thì cả đoàn sẽ đi khám phá chợ ẩm thực đêm. Quay lại với bữa sáng thì mình ra quầy buffet của khách sạn. Ngoài bún phở ra thì người ta cũng có khá là nhiều thức ăn khô. Mình đi một vòng quay cho các bạn xem này. Mình thấy mấy cái xửng hấp bánh bao này hay nên là mình lấy mỗi loại một cái. Cái bánh này thì mình cứ nghĩ là nó nhân thịt ú nu cơ mà nào ngờ nó nhân xôi các bạn. Hơi thất vọng một tí nhưng mà ăn cũng được. Lượt 2 thì mình lấy thêm 2 cái bánh với một cốc sữa đậu. Cái bánh này thì ăn giống kiểu bánh bò Cao Bằng ấy. Còn cái bánh chiên này thì thề ngon vãi. Mình thích cái này nhất. Tạm dừng nhạc chill vào cái khung cảnh yên bình tại đây. Đoàn mình sáng nay thì có 2 anh lên xe muộn và một anh trong số đó sẽ lên biểu diễn văn nghệ cho cả đoàn thưởng thức. Nên là mình sẽ mời các bạn thưởng thức cùng. Cao cao bên cửa sổ có 2 người hôn nhau. Đường phố ơi hãy yên lặng để 2 người hôn nhau. Mình nghĩ hôn nhau thế là đủ rồi. Đoàn mình tới địa điểm shopping đầu tiên là chỗ bán lụa với cả thuốc. Thì đây là một cái phần lý do tại sao mình có cái giá tour rẻ. Bởi vì là một là được tỉnh Vân Nam trợ giá và 2 là bắt buộc phải tới các cái địa điểm shopping này. Trong đây thì nói chung là mình sẽ biết được nhiều thứ hơn về lụa, tơ tằm các thứ. Mình nghĩ là mình chỉ xem thôi nhưng mà thấy quái là mình mua 2 bộ. Xong lụa thì đến thuốc, đoàn mình được mời ngâm chân với cái thảo mộc, thảo dược gì đó. Xong là ai có nhu cầu xoa bóp vai gáy bằng cái dầu của người ta thì cũng được luôn. Và mình đang căng cổ nên là em cũng muốn. Chị ấy đã cảnh báo mình trước là nó sẽ rất là đau nhưng mà mình nghĩ chắc cũng bình thường thôi, làm gì đến cái mức nào mà căng quá.
Nhưng mà nó đau thật các bạn ạ. Thề nó đau điên luôn, chị ấy làm đến đâu mà người mình nó tê tái, nó co giật đến đấy. Nhưng mà phải công nhận là sau một lúc thì cổ mình nó không còn bị căng nữa, sướng thật. Đúng là đau về sau mới sướng. Rồi mình lại mua thêm đồ của người ta và tự mình trải nghiệm thì mới thấy được là cái nghệ thuật bán hàng của người ta đỉnh thật, nó ở cái level cao phết đấy. Và cái tòa nhà mình và các bạn đang ngước nhìn nó rất là kinh khủng, khổng lồ đúng không? Và đây nó có tên là Lầu Chư Tử. Và cái lầu này được quay trong bộ phim Tây Du Ký, cái phiên bản mới nhất. Chị hướng dẫn viên bảo mình như thế, còn mình chứ chưa xem. Còn mọi người thì đang đứng selfie ở kia rất là đông. Kiểu mấy cô hôm nay mặc bộ đồng phục màu đỏ ấy, áo dài màu đỏ ấy, nhìn hay lắm, thú vị. Còn đây là cái chỗ mình vừa đứng nói cho các bạn, nó là móng rồng. Wow. Bây giờ thì mình sẽ đi ăn hoa quả. Hôm nay cái chú bán hoa quả vẫn là cái chú hôm qua mình mua dâu. Nhưng mà chú ấy đã di chuyển đến cái địa điểm mới. Chú mời mình quả này. Đây quả kim quất à? Ừ. Chú ơi, cảm ơn. Ngọt. Đây. Việt quất. Chú ơi. Đúng rồi, ông hôm qua ấy quả. Vẫn hôm qua. Là ông chạy xe, ông có rất nhiều điểm. Vừa đứng ở quầy hoa quả thì mình thấy ở đây có một cái cửa, xong rồi người ta mở vào đây. Nghĩa là trong đây người ta mở cửa, nhưng mà ở đằng trước kia nhìn vào thì sẽ không được, phải nhìn ở cái phía bán hoa quả vô. Mình đi vào ngó xem thì thấy bảng giá tham quan là 108.000 nên thôi mình đi về. Trên xe chị Quỳnh kể cho mọi người câu chuyện về món bún qua cầu, đặc sản tỉnh Vân Nam, cái món mà đoàn mình sẽ chuẩn bị thưởng thức. Món bún này thì đã có nguồn gốc hơn 200 năm và được liệt kê là di sản văn hóa phi vật thể của thành phố Côn Minh. Nếu các bạn muốn tìm hiểu sâu hơn về câu chuyện thì có thể tìm hiểu trên mạng nhé, chứ mình kể nó dài lắm. Và trước mặt mình đây là một bát bún khổng lồ, chính xác hơn là một cái chậu bún, bởi vì nó to bằng cả người mình luôn ấy, nó rất là to luôn. Và bên trên đây sẽ là những cái nguyên liệu người ta để trên một cái cây cầu và người ta sẽ xếp theo thứ tự. Bên dưới là những món cho vào trước, rồi dần dần là những cái topping cho dần cuối. Rất là thú vị luôn. Và đặc biệt là ở đây người ta ăn cùng với cả hoa cúc nha. Các bạn có thể thấy là hoa cúc vàng. Nước dùng nó rất thơm, cái mùi xương gà đậm, ngọt, béo. Sau đấy là ở trên cây cầu có cái gì là các bạn cứ bỏ hết vào trong cái tô này thôi. Và cuối cùng thì đây là cái thành phẩm. Mình thực sự rất là ấn tượng với cái món này. Nếu mà mình không cho những cái gia vị cay đặc trưng của Trung Quốc vào thì nó rất là hài hòa, cân bằng và nhẹ nhàng. Nhưng mà mình nghĩ rằng các bạn nếu mà ăn được cay thì các bạn nên cho ớt vào. Còn đối với mình thế này là ngon à. Ăn xong thì mình lang thang xem mấy cô chú chụp hình tại cái khu vĩ đại này. Ê, kiểu đây người ta xây cái gì nó cũng to kinh khủng, xong rồi hoành tráng ấy. Mình thì ấn tượng nhất với cả mấy cái xiên thủy tinh lấp lánh này. Thôi lên xe lên Kiến Thủy nào. Hiện giờ là 2 rưỡi chiều và đoàn mình đã đến Kiến Thủy và hiện tại thì đang dừng ở cây xăng để lắc đầu rồng mở mắt phượng. Có nghĩa là đi vệ sinh ấy. Chị hướng dẫn viên hay dùng cái câu ấy nên là kiểu nghe nó rất hoa mỹ và thú vị. Một lúc sau thì đoàn mình đã tới điểm tham quan. Và đi dọc đây thì là những cái hàng quán người ta bán đồ, quần áo, các thứ linh tinh. Và cổng này cũng là cái điểm đoàn mình check in và cũng là cổng vào tham quan luôn. Theo như thông tin mình được biết thì Chu Gia Hoa Viên là dinh thự của nhà họ Chu, gồm 214 phòng, 42 khoảng sân và tổng diện tích lên đến hơn 20.000 m², to dã man. Được kiến tạo theo mô hình nhà trong vườn, vườn trong nhà và mỗi cái chi tiết trang trí ở trong đây đều mang mỗi cái nét ý nghĩa và phong thủy khác nhau. Tóm tắt về lịch sử thì tất cả là bắt đầu từ thương nhân trẻ tên Chu Gia Quảng Phúc. Ông này thì chuyển tới Kiến Thủy kinh doanh và sau đó phát triển mở rộng sang cả tỉnh Tứ Xuyên. Sau đó thì các cái con cháu trong gia đình này thì thi cử đỗ đạt xong rồi làm quan. Xong rồi vừa có tiền vừa có quyền. Thế nên là họ bắt đầu xây dựng Chu Gia Hoa Viên vào cuối những cái năm 1870 và hoàn thành vào năm 1930. Về sau thì gia tộc này đã bị nhà Thanh xử lý do tài trợ cho cuộc nổi dậy chống chính phủ.
Sau khi tham quan xong một vòng tư gia thì tụi mình sẽ có 40 phút để di chuyển tự do tham quan xung quanh cái khu vực này. Và sau lưng mình là một cái tòa nhà, xong ở bên dưới là có nước chảy. Cái địa điểm mà mọi người selfie rất là nhiều ở đây và các chú đang gọi mình ra chụp ảnh hộ. Mình phải đi đây. Rồi mình zoom to cái máy ảnh để chụp cho các chú. Quay sang bên thì thấy mấy cô chụp ảnh vỗ cái mông ngựa hay nên là mình cũng muốn vào để vỗ mông ngựa. Kiểu cái này nó làm bằng hơi ấy. Bạn nào không đăng ký? mình định nói cái gì nữa cơ nhưng mà vấp xong rồi ngại quá lên là thôi mình đi mua kem in cái hình tòa nhà xong rồi ra gốc cây ăn ngồi ngắm mặt trời tỏa sáng. Ăn xong rồi mình đi mua cái nam châm kỷ niệm cho đứa em họ. Bây giờ là 16 giờ 47 phút và đoàn mình sẽ có rất là nhiều thời gian để tham quan và mua sắm tại cái khu vực phố cổ ở phía sau cái cổng thành phía đông này. Các bạn có thể thấy là cái cổng thành nó rất là to và có một nhóm các bạn học sinh đang chụp ảnh. Hai bên là hai nhóm các cô chú biểu diễn văn nghệ, rất là thú vị. Nhưng mà từ bây giờ đến 6 giờ mình không biết làm gì cả. Có lẽ là mình sẽ đi ăn. Mình thấy đằng trước mình có một cái cửa hàng McDonald's. Ni hao. How to order? Lần đầu bỡ ngỡ và có phần bối rối. Thế là có bạn nữ ra bấm hướng dẫn mình. Mình quẹt lựa một hồi nhưng mà xem menu thật ra là mình không biết chọn cái gì. Mình bấm bừa một cái là combo burger này 33,5 tệ, tương đương với khoảng là 137.000 tiền Việt. Chọn xong rồi đến bước thanh toán thì nó lại ra chuyển khoản. Lúc này mình ngớ người luôn vì mình chỉ có tiền mặt thôi chứ mình không có chuyển khoản. Có lẽ bạn nữ đã hiểu nỗi lòng của người ngoại quốc như mình nên là bạn ấy bấm thanh toán các thứ giúp mình luôn rồi mình đưa tiền mặt cho bạn ấy. Cái khúc mình đưa tờ 100 tệ cho bạn ấy xong rồi bạn ấy nhìn mình với ánh mắt hoang mang kiểu mẹ ơi không biết có đủ tiền mặt trả lại không ấy, nhìn buồn cười lắm nhưng mà mình không dám quay lại. Và hiện tại thì mình đang ở trong McDonald's của Kiến Thủy. Nhìn kiểu nhá, mình rất bất ngờ khi đi đường luôn bởi vì cái kiến trúc xung quanh đây ấy, người ta decor rất là thú vị luôn. Kiểu nó theo một cái kiến trúc tổng thể của cái khu vực xung quanh tham quan đây ấy. Kể cái 7-Eleven cũng thế. Ok, bây giờ thì thử xem. Nào, món ăn của mình chưa ra. Oh. Xê xỉa. Và món ăn của mình đã ra và mình có khoai tây chiên, burger và một cốc coca. Hình như là mình gọi cái loại nó cay, burger cay. Và bây giờ mình sẽ thử cái khoai tây chiên. Các bạn đây rắc hơi nhiều muối, nó mặn điên luôn. Thật ra là nó cũng không cay lắm. Mình nhìn thấy hơi tê tê ở mồm á. Bên trong cái hamburger mình sẽ có cái sốt trắng trắng này, xong rồi xà lách, xong rồi ga. Sao bây giờ mình thấy cay á? Mình chịu đựng nốt chiếc burger cay, còn cái khoai tây này mặn quá mình không chịu được. Sang bên 7-Eleven mình xem có gì khác ở Việt Nam không thì mình quay cho các bạn xem có gì khác không, chứ mình thấy mấy cái xiên này hay này. Nên là mình gọi một cái xiên đen, một cái xiên vàng và bạn nhân viên làm nóng lại giúp mình luôn. Đầu tiên thì mình sẽ thử cái xiên que giống như là cái sốt chua ngọt này trước. Bên trên thì mình thấy là người ta có rắc vừng trắng. Nó là sốt chua ngọt thật, nóng quá. Nhưng mà cái phần thịt bên trong nó sẽ thịt gà rất là mềm luôn. Tiếp theo sẽ là thanh bảo kiếm màu đen này. Mình ngửi cái này nó giống kiểu cái sốt đen đen mà ở Việt Nam ở trong cái loại đen đen ấy. Mình không biết tên nó là sốt gì, nhưng mà nó màu đen. Nó như kiểu là một cái loại cá viên chiên, nhưng mà người ta bọc bột xong người ta rán chứ không phải là cái gà viên giống vừa nãy của mình. Mình vừa nhé ra tay và mình nhìn, nó là thanh cua chiên. Mình thật là bẩn, nhưng mà không vì thế mình mới biết được nó là thanh cua. Còn bây giờ mình phải về đoàn, bây giờ cũng là gần 6 giờ rồi. Mình về với đoàn thì thấy cái cảnh chú này đang ngự trên con xe kéo rồi, vui vãi, xong rồi ông anh mở quả nhạc thủy hử đúng huyền thoại luôn. Nhưng mà mặt khác thì mình cũng để ý thấy là xung quanh cái khu vực này ấy, có khá là nhiều ông bà cụ lớn tuổi nhìn. Sau đó thì cả đoàn chụp ảnh check-in và đi ăn tối tại nhà hàng. Đây là toàn bộ mâm cơm và bữa này thì cũng có khá là nhiều món lạ. Mà lạ cái là hải sản ở đây người ta ăn xong rồi người ta hay cho miến vào ăn cùng nữa chứ.
Và bây giờ là khoảng bây giờ mấy giờ rồi chú? 19 giờ 46 phút. Và mình sẽ review nhanh cho bạn. Đây là khung cảnh toàn bộ căn phòng. Đầu tiên là khu vực tivi và nước uống, 2 chiếc giường cho 2 chú cháu mình. Và ở ngoài đây thì mình sẽ có một cái chiếc cửa sổ rất là rộng nữa. Nhưng mà view hôm nay không ngắm nhìn thành phố mà là ngắm nhìn bãi đỗ xe. Trong cái tủ đầu giường này thì mình có dép lê, 2 bộ mặt nạ cứu hỏa và một cái gói kỳ lạ. Nhìn qua thì mình cứ nghĩ nó là 3 con sói cơ, nhưng mà bóp vào thì nó cứng lắm. Tò mò nên là mình mở ra thì nó là cái thanh gỗ ghi chữ cầu vồng. Rồi là cái này để làm cái quái gì? Câu hỏi đó đã thôi thúc cái bản năng bẩm sinh tò mò bên trong cái cơ thể của mình. Và sau một hồi lâu ngồi chờ đợi, quan sát tỉ mẩn, hít hà thì cuối cùng mình cũng hiểu. Mình tốn thời gian vãi, đáng là mình không nên làm cái điều này. Nhìn chung thì căn phòng hôm nay vẫn rất là rộng rãi, nhưng mà đương nhiên là cái tiện nghi và cái hiện đại nó sẽ hạ thấp hơn ngày hôm qua. Bởi vì là mình đã nói là ngày hôm qua sẽ ở trong phố và ngày hôm nay nó sẽ ở cái vùng kiểu quê hơn đấy. Thế nên là mọi thứ nó sẽ thấp hơn. Và hiện tại thì mình đang ở chợ đêm ẩm thực Kiến Thủy và thực sự là cái quy mô ở đây nó dã man lắm luôn đấy. Trở lại với bữa ăn đêm thì 4 chị em mình gồm 2 chị và 1 em ở đằng trước. Chúng mình đang đi tìm mấy cái hàng xiên nướng thì vô được cái quán này. Thế là mấy chị em mình lựa xiên cho người ta nướng thôi. Mình nhìn thấy ở đây có con trâu chấu nướng này thú vị này. Bây giờ thì mình và tivi tivi tụi mình rất muốn thử cái món đậu hũ thối tại đây, tại vì ở đây là cái món rất là nổi tiếng. em thấy rất là thối. Cái này là người ta bán là sẽ là 1 tệ cho 1 viên, nghĩa là khoảng 4.000 cho 1 viên á. Tụi mình đang ngồi trong một cái quầy như này và sẽ gắp bao nhiêu miếng đậu thì tính tiền mình đấy. Và mình đang không hiểu là cách cô ấy tính tiền kiểu gì, kiểu cách cô ấy tính cái số đậu mà mình ăn ấy. Nhưng mà không, cái này là do mình nha các bạn. Cô ấy sẽ có một cái hộp hạt ngô khô ở đây và mình ăn cái miếng nào thì mình sẽ bốc cái hạt ngô mình để vô đây, nghĩa là mình đã ăn 1 miếng. Ngon lắm, không hề hối một tí nào cả Ngao ơi. Nhưng mà ăn này nhất Chị ấy đang livestream vô mặt mình. Phải không? Nói thật nha. Không hề thối một tí nào. Tụi tao rất là tin tao. giống đậu bình thường á, ý là đậu bình thường xong rồi nó có một xíu mùi thôi á. Đúng rồi. Nó hơi chắc hơn một xíu, đúng không? Và cuối cùng thì mình ăn được 3 cái đậu. Đến tiết mục chính là xiên nướng. Nói chung là ăn ở đây thì đa số những cái món ăn thì nó sẽ cay thôi, nên là nhập ra tùy tục. Con châu chấu này thì ăn giòn béo. Trong đây thì có duy nhất cái món thịt cừu thôi, thề các bạn, ăn nó hôi, nó nồng dã man luôn. Chuyển qua quán tiếp theo, chị em mình ăn thử tôm hùm đất cùng mấy cái loại hải sản ngâm tương. Chú chủ quán thì cho mình thêm găng tay để ăn bốc này. Đầu tiên là mực ngâm tương, ăn nó giòn xong ngon phết. Tiếp đến là tôm hùm đất, cái này thì mình xem top nhiều rồi và đây là lần đầu mình được thử. Con tôm này cũng khá là ngon đấy, nó giòn, nó chắc, nó có một cái mùi thơm nữa. Cái quá nó sẽ không giống cái ngon đấy. Cuối cùng là bào ngư, cũng là lần đầu mình ăn luôn. học xong rồi muốn làm gì thì làm, nhưng mà đang làm thì làm. Còn em thì đi làm cà phê, đi làm quán cà phê với bạn. Nhưng mà nó cay. Mình cảm giác cái mồm của mình nó cay, nó sưng lên nữa. Nó cay điên luôn. Mà không yêu cầu kinh nghiệm, đến sẽ đào tạo các bạn thử đó. Chú ra đi. Good morning. Hôm nay là buổi sáng cuối cùng các bạn yêu dấu ạ. Trở lại với bữa sáng thì mình sẽ dùng cái phiếu ăn của khách sạn để đưa cho nhà bếp. Xong người ta sẽ đưa lại cho mình một cái bát phở nóng điên luôn. Rồi là mình bê cái bát ấy ra bàn thì nhận ra bên trong nó chả có cái gì cả. Rồi là mình lại bê cái bát nước dùng nóng điên ấy để đi lấy phở. Ở đây thì có 2 loại sợi to và sợi nhỏ. Mình thì ăn thử sợi to xem như nào. Cho vô cái này mình không biết là cái gì cả. Rồi đợi một hồi, thế là nó nóng rồi mình đổ vô tô nước. Kể ra nhá, nếu mà mình không cho ớt sa tế vào thì ăn nó rất là nhẹ nhàng và ngon. Còn cái sợi phở hay sợi bún này người ta làm nó mượt luôn, ăn thích lắm. 7 giờ 50 thì đoàn mình lên xe để xuất phát tới Bối Sơn Đào Trang. Khúc này thì mình cần một tí nhạc. Tới nơi thì đoàn mình sẽ check in như thường lệ, rồi sau đó sẽ tự do tham quan tầm 1 tiếng. Nói một chút về nơi này thì đầu tiên nó được mệnh danh là thiên đường sống ảo giữa lòng Kiến Thủy.
nhưng mà mình không sống ảo nên là mình không quan tâm lắm. Về kiến trúc thì nơi đây được xây dựng từ đá và gốm sứ Tử Đào nhằm tôn vinh tinh hoa văn hóa truyền thống. Nói chung thì mình thấy rất là ấn tượng, độc đáo với cái kiến trúc này, và không gian ở xung quanh đây thì cực kỳ rộng luôn. Và đây là bài review nhanh của mình. Ô tô, viên đá, cây hoa, hồ nước, rất là nhiều cổng, tường gốm trên đỉnh. Có lẽ vì thế mình cùng đam mê súng ống nên là ông anh người Trung này nhờ mình chụp ảnh hộ luôn. Ok. 谢谢谢谢谢谢。谢谢。Ok, thì đoàn mình đã tới chỗ shopping rồi. Thì cái chỗ này là tiệm người ta bán ngọc và đoàn mình đã dành khoảng 1 tiếng tại đây. Ở đây thì người ta cấm quay chụp, nhưng mình có một điều muốn chia sẻ, đó chính là nếu mà các bạn có đi tour tới đây ấy, xong rồi có một ông chú cũng xưng là ông chủ, xong rồi tới nói chuyện, tặng quà rồi giảm giá cho các bạn, thì các bạn mua vì vui cũng được nhá. Nhưng mà nếu mà các bạn mua vì giá trị của nó thì hãy cân nhắc trước khi mua. Xong xuôi đoàn mình lên xe để đi ăn trưa. Chị Quỳnh đưa quà ông chủ đó tặng. Ông ấy bảo là cái này chuẩn bị tung ra thị trường và giá của nó sẽ là 2.000 tệ. Các bạn tin được không? Mình thì không. Tới quán ăn trưa thì mình gửi tiền tip cho chị Quỳnh là 265.000 cho 3 ngày. Cái này là cái khoản tiền bắt buộc nha. Và cái tiền này thì sẽ gửi cho chú lái xe và chị hướng dẫn viên người Trung. Đây là toàn bộ bữa ăn trưa nay. Cũng đầy đủ và có nhiều món lạ hay ho nữa. Mình thì thích cái món gan xào này, bởi vì nó béo, nó mềm, xong nó không bị khô. 12 giờ thì cả đoàn lên xe để di chuyển về Hà Khẩu. Chị gái thân yêu thì cho mọi người hoa quả để ăn tráng miệng. Xong rồi, mình đi ngủ đây. Cảnh này thì mình quay cho nó cinematic một tí, chứ thật ra là mình ngủ nó như thế này này. Xong lại chuyển sang cái tư thế như thế này nữa. Tất cả là tại cái ghế của mình, nó bị hỏng cái ngả lưng ấy. Thế luôn mình đã rơi vào cái tình huống éo le này trong suốt chuyến đi. Thay mặt anh em trong tổ phục vụ, kính chúc quý cô chú anh chị trong đoàn nhà mình luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và hẹn gặp lại nhà mình trong những hành trình tiếp theo ạ. Khoảng 4 giờ chiều Việt Nam thì cả đoàn đã tới Hà Khẩu và mọi người sẽ có một chút thời gian lang thang tại đây để mua đồ. Mình thì ghé mua bánh nướng Chiết Giang, một cái nhân đậu đỏ, một cái heo và một cái bò. Ăn thì khá lạ và cái lớp vỏ ngoài cùng ấy, kiểu nó giòn tan luôn. Ở bên trong thì nó siêu nóng. Cá nhân mình thì thích nhân bò nhất. Sau gần 1 tiếng nhập cảnh thì cả đoàn đã về tới Việt Nam. Ăn bữa tối được công ty dẫn tour tặng. Và cuối cùng là cái giây phút cảm xúc nhất, đó là giây phút mọi người trong đoàn chào tạm biệt nhau. Chia tay nhá. Cảm ơn nhá. 3 ngày trôi qua nhanh thật. Mới hôm đầu mình còn nghĩ rằng là sẽ chẳng quen được ai, mà đến hôm nay thì mình đã được làm quen này, được trò chuyện và được học hỏi nhiều hơn mình nghĩ. Và nếu cô chú anh chị có duyên xem được video này thì con xin gửi lời cảm ơn và mong mọi sự bình an đều đến với tất cả mọi người. Cảm ơn các bạn đã xem video đến hiện tại. Bấm video hiển thị trên màn hình để xem tiếp và bấm đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Hẹn các bạn vào video tiếp theo. Yêu các bạn. Bye bye.